Xin chào các bạn, hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn cách blend màu trong trẻo bằng phần mềm Lightroom. Để có thể chỉnh được màu này, các bạn hãy theo dõi những thao tác sau đây của chúng tôi nhé. Bước 1, chúng ta sẽ vào phần mềm Lightroom. Sau đó là sẽ chọn ảnh mà chúng ta muốn. Các bạn đợi một chút để cho ảnh có được tải. Như các bạn thấy ở đây ảnh của tôi đang hơi bị vàng và khá là tối, nên tôi sẽ sử dụng đầu tiên chính là công cụ Light để có thể chỉnh phần exposure và tăng độ sáng cho ảnh, tôi kéo lên khoảng 0,81. Tiếp đó là phần contrast, tôi sẽ kéo xuống khoảng trừ 30 để ảnh nó có được độ hài hòa. Phần highlight là phần điểm sáng, tôi sẽ kéo xuống trừ 76 vì ảnh nó đang hơi bị chói quá. Đấy, phần này các bạn kéo chậm một chút để được chính xác. Phần shadow tôi sẽ sử dụng là trừ 25 để cho các phần giữa ảnh được hài hòa. Phần ảnh này đang bị sáng và chói nên tôi sẽ phần white phải kéo xuống trừ 42. Cuối cùng là đến phần black, tôi sẽ sử dụng thông số là trừ 23. Đến phần tiếp theo, một phần rất là quan trọng để tạo nên màu cho ảnh, đó chính là phần color. Ở phần này thì ở phần nhiệt độ, phần temp, chúng ta sẽ sử dụng tông xanh nên sẽ kéo về bên trái với thông số là trừ 33 để ảnh nó có một tông màu xanh. Tiếp đó là phần tint, chúng ta sẽ kéo là trừ 3. Phần nhiệt độ saturation tôi sẽ sử dụng là 15, còn phần vibrance tôi sẽ sử dụng là 38. Tiếp theo chúng ta sẽ vào công cụ chỉnh màu sâu hơn là phần mix. Ở đây nó sẽ có các màu như màu đỏ, màu cam, màu vàng, xanh lá cây, màu aqua, màu xanh nước biển, màu tím và màu hồng để cho các bạn chỉnh. Đầu tiên là màu đỏ. Ở phần màu đỏ này thì phần huê là phần tông màu cho màu đỏ, nó sẽ là kéo sang bên trái, nó sẽ là màu hồng, và kéo sang bên phải là màu cam thì nó sẽ kéo sang bên trái là trừ 15. Phần saturation tôi sẽ sử dụng là 28 và phần lumen độ sáng tôi sử dụng là 32. Tiếp đó đến phần màu cam. Màu cam như là màu của da thì tôi sẽ sử dụng phần huê là giữ nguyên, phần saturation là 12 và phần lumen là 51 để giúp da thể trắng hồng trông rất là đẹp mắt. Phần màu vàng tôi sẽ sử dụng các thông số lần lượt sẽ là 11, 8 và trừ 16. Những đoạn này các bạn chú ý là kéo từ từ để cho thông số được chuẩn. Và sau khi xong màu vàng sẽ đến màu xanh lá cây. Phần saturation tôi sẽ kéo là trừ 35. Còn phần lumen sẽ là trừ 7. Để các bạn theo dõi thao tác của tôi. Sau đó là đến phần aqua. Phần này thì phần huê sẽ là trừ 40. Phần saturation là 19 và phần lumen sẽ là trừ 24. Đến phần màu xanh thì đầu tiên các thông số sẽ là 2, trừ 58 và trừ 13. Màu tím tôi sẽ không sử dụng mà chuyển sang màu hồng luôn. Màu hồng ở đây saturation tôi sẽ để là trừ 30. Tôi sẽ giảm màu đỏ và màu cam phần saturation một chút để ảnh nó được hợp mắt hơn. Sau đó chúng ta ấn đôn để hoàn thành bước chỉnh màu. Tiếp đó sang phần effect, vào phần split tone. Phần highlight tôi sẽ để thông số huê là 54 và saturation là 9. Phần này chỉnh hơi khó nên các bạn làm cẩn thận.
Tiếp đó phần shadow thì tôi sẽ để phần Huê là 74 và shadow sẽ là 25. Và phần balance tôi sẽ để là 42. Phần texture 19, clarity trừ 16 và delay là trừ 9. Sang phần cuối cùng là phần detail. Ở phần sharpen tôi sẽ cho là 30. Phần masking là 62. Tôi kéo phần này lên một chút để tăng cái khối mặt. Phần noise reduction thì sẽ là 33. Và phần tác dụng của phần này là sẽ giúp ảnh trở nên mịn hơn. Phần color sẽ là 30 để giảm các độ hạt noise của ảnh. Các bạn thấy như vậy là xong rồi. Đây là ảnh trước và sau khi chỉnh. Đây là ảnh sản phẩm sau khi hoàn thành. Nếu các bạn thấy video hay hữu ích, hãy like và subscribe để ủng hộ cho kênh. Cảm ơn các bạn rất nhiều.